Ok, xin chào các bác. Sau 2 tuần chờ đợi thì cuối cùng là cái món keycap này nó cũng đã về đến tay em. Và bây giờ thì chúng ta sẽ thử mở hộp và đánh giá nó xem như thế nào. Với mức giá là khoảng tầm 250.000 cho đến 300.000. Thì đây có vẻ như là đang là một cái trào lưu, một cái lựa chọn rất là hot ở trong cái tầm giá, ở trong cái group đúng không? Vâng, đây chúng ta sẽ có tổng cộng là chắc là khoảng tầm 108 phím và phím ESC đúng không? Đây là khoảng 108 phím và trông nó sẽ như thế này, dành cho một bàn phím full size. Hình như là cái này thì họ ghi ở trên là in die sub, đúng là die sub thật các bạn, đúng là ở trên mặt nó die sub thật luôn này, ổn đấy chứ. Và đây cái độ cao của nó không phải là quá cao nhé. Đây chính là profile của Cherry, nhìn này, nhìn rất là dày này. Đấy, đây là phím ESC nhé. Đây, phím khách để cho các bác xem phím khách. Đây, nhìn khá là đẹp. Em đặt một bộ màu hồng. Đấy, những cái chi tiết này nó hơi thừa một tí nhưng mà không quan tâm. Chúng ta sẽ có một cái bộ keycap rất là dày, rất dày luôn, là PVT đó, rất dày dặn luôn. Tuy là có một chút chi tiết thừa ở những cái rìa này nhưng mà cũng không ảnh hưởng cho lắm. Bộ này hình như có bác nào ở Việt Nam bán 5 lít thì phải. Đây, những cái phím này độ hoàn thiện rất là tốt, khá đồng đều chứ. Trong mặt phím không được phẳng cho lắm, không sao. Để em sẽ lắp thử vào và cho các bác xem là khi lắp lên phím nó sẽ như thế nào nhé. Ok, vâng, em đã lắp được một số nút và đây chúng ta có thể thấy là nó thấp hơn và cái bề mặt của cái keycap thì nó sẽ bé hơn cái bộ Dugot một tí, bộ stock của Dugot một tí, rất là ngon đúng không? Đấy, Cherry profile mà lại. Đây, lắp được một chút rồi, tí nữa lắp xong em sẽ show lại. Ok, sau khi lắp xong thì đây, bàn phím của chúng ta đây. Trông em cũng không dám chắc là nhưng mà có vẻ là bộ keycap rất là đẹp. Cái này mà có cái được cái cây màu trắng thì có phải là nhìn hợp lý ấy. Nhưng mà thôi, cây màu đen mà có bộ keycap này trông cũng được. Gõ thử cảm giác rất là tốt. Đấy, rất là chắc tay. Chưa quen với cái profile này lắm các bạn, sẽ làm quen sau. Đây, cảm giác rất là xịn sò, sờ vào rất là sướng. Em phát lại luôn bộ PVT của Dugot luôn nhé, double shot xuyên led, giá là 250. Đấy, siêu code cả nước luôn. Ok, cảm ơn các bác đã xem.